Bao nhiêu năm rồi mà vẫn còn thứ này. Hơn nữa ông chủ cửa hàng nhỏ vẫn chưa đổi, nhà ông ấy đã lên cấp 3 rồi. Thời gian trôi qua nhanh thật nhưng lại cảm thấy rất dài. Cậu cứ nhìn sang bên kia mãi, đang nghĩ chuyện gì vui sao, cười tươi như hoa vậy. Lần đầu tiên mình đặc biệt chú ý đến cậu là lần ở dưới gốc cây đó. Cậu xô xát với mấy người đồng đội khối 12. Đúng rồi, lần đó sao cậu lại xô xát với họ? Theo như sau này mình biết, bọn họ hình như kia có quan hệ rất tốt với cậu. Mình nói ra cậu không được giận nhé, dù sao thì cũng là chuyện qua rồi đúng không? Lúc đó chúng ta còn chưa yêu nhau. Cậu đừng có nói với mình là vì mình nhé. Mê mơn đúng là vậy đấy. Mấy người họ cứ hay trêu chói mình thích cậu, nói cậu thích mình mà cậu lại đi xô xát với người ta. Sao mình lại không hiểu nhỉ? Thì lúc đó, ấy ra, chính là lúc đó mình không biết. Mình đã thích cậu rồi. Hơn nữa mình là con trai, bị bọn họ nói vậy, lúc đó mình liền nổi cáu. Nhưng sau khi bị họ nói trúng tim đen, mình mới nhìn rõ trái tim mình. Mình mới phát hiện mình phải nhìn thấy cậu mỗi ngày, trong lòng mới yên tâm. Mỗi lần nhìn thấy cậu trong lòng lại thấy ấm áp. Thời gian càng lâu thì tình cảm đó càng sâu đậm. Ồ, hóa ra còn có một câu chuyện như vậy. Lục Trình Ngôn, cậu tiêu rồi, đừng. Lúc đó mình chưa từng yêu ai mà. Thì tha thứ cho mình đi, tha thứ đi mà. Cho cậu tất cả. Cậu dường như chưa từng nói với mình. Cậu thích mình từ khi nào? Từ nhỏ đến lớn mình dường như rất cô đơn. Khi mới đến thành phố này đi học lại càng thế. Không quen biết một ai, cũng không biết phải hòa đồng với người khác thế nào đến khi cậu xuất hiện. Và luôn ở đó những lúc mình cần giúp đỡ. Mình bắt đầu nảy sinh cảm giác ỷ lại vào cậu. Nhưng mình cũng không biết gọi đó là gì. Gặp khó khăn luôn mong cậu sẽ xuất hiện, tủi thân sẽ nhớ đến cậu. Lúc rảnh rỗi cũng sẽ nhớ cậu, chỉ cần cậu ở đó. Trong lòng đặc biệt yên tâm. Nếu hỏi về thời gian thì mình thực sự không biết. Waking up with you. Đợi ở đây nhé. Lục Tổng mời vào. Chú. Cháu đến. Chỉ hỏi chú hai chuyện. Thứ nhất, 11 năm trước, Châu Hoài Thành đã phát hiện ra điều gì ở công trường? Thứ hai, giữa chú và Lâm Chính Hồng 20 triệu đó rốt cuộc là tiền gì? Hai chuyện này liên quan đến bản hợp đồng mà con trai chú đã có hiệu lực hay không? Nếu người hưởng lợi cuối cùng của kênh nước ngoài là chú, mà Tô Niệm khi ký hợp đồng lại không tiết lộ điều này, vậy thì giấy ủy quyền đó về mặt pháp lý có thể bị bác bỏ. Tất cả các khoản vay hiện tại của cậu ấy sẽ trở thành tội lừa đảo. Thằng bé thực sự không biết. Công ty là do tôi đăng ký năm xưa, tiền vốn bằng gọi vốn là do tôi thông qua Tần Nguyên Sơn chuyển vào. Tô Niệm tưởng là do bản thân tự lập nghiệp làm nên. Ở bên ngoài bao nhiêu năm, khó khăn lắm mới đứng vững được. Tôi không muốn cho nó biết. Vàng đầu tiên của nó là do tôi cho. Chuyện cậu muốn biết. Nghiêm trọng hơn việc nó có lừa đảo hay không nhiều. Năm xưa trong quá trình phê duyệt dự án thành đã thông qua một công ty bình chuyển một khoản tiền cho người phụ trách phê duyệt. Số tiền không tính là lớn đủ để chịu án 10 năm, vốn dĩ không ai biết, ngoại trừ ông ngoại cậu và người phụ trách chính đó. Cho đến khi em rể của Lâm Chính Hoàng tức là Châu Hoài Kim kiểm tra công trường, phát hiện một lô cốt thép không đạt chuẩn, cậu ta lần theo đơn thu mua tra xuống, tra ra công ty bình phong đó. Sau đó cậu ta đến tìm tôi. Bởi vì tôi là nhà đầu tư, cậu ta muốn tôi xác nhận công ty đó có tồn tại hay không. Tôi đã xác nhận. Tôi nói với cậu ta, đứng sau công ty đó là Mã Hoành Viễn, cũng chính là ông ngoại cậu. Nhưng không chỉ có một mình ông ngoại cậu. Tài khoản chuyển tiền không chỉ có một khoản tiền là từ Tô gia tôi. Năm xưa một công ty liên kết chuyển ra, nên chữ Tô trên tường gạch
Không phải khác sự im lặng của cậu, mà là sự liên quan của Tô gia. Đúng. Khoản tiền đó không phải tôi chuyển, là một đối tác của tôi lúc bấy giờ giấu tôi dùng danh nghĩa Tô gia tham gia giao dịch đó. Sau khi Châu Hoài Khắc phát hiện đã đến tìm tôi, cậu ta tưởng tôi cũng biết chuyện. Tôi nói tôi không biết, cậu ta tin. Cậu ta bảo tôi cho cậu ta chút thời gian xử lý. Cậu ta đã hẹn người đó gặp mặt. Hôm xảy ra chuyện, người cậu ta gặp không phải tôi. Người cậu ta gặp là kẻ đã giấu tôi chuyển tiền. Người đó là ai? Mất rồi. Cùng năm Châu Hoài Thành xảy ra chuyện tai nạn xe hơi, nên trang thứ 7 hồ sơ của ông ngoại cậu bị rút đi. Hồ sơ năm đó của tôi cũng thiếu một trang, thiếu đều là cùng một cái tên. Ông ngoại cậu không muốn để người khác biết. Ông ta có liên quan đến việc Châu Hoài cũng không muốn để Tô gia dây dưa với đối tác đó. Bất kỳ quan hệ nào. Hai người chúng tôi im lặng 11 năm. Không phải vì chúng tôi cùng một phe, là vì bí mật của riêng chúng tôi đều hướng về cùng một người đã khuất. Ông ngoại cậu bảo vệ danh tiếng của ông ta, tôi bảo vệ sự trong sạch của Tô gia. Tô Niệm có biết những chuyện này không? Không biết. Từ nước ngoài về nó chỉ gặp tôi một lần, chưa đầy 30 phút, hỏi tôi Tô gia còn nợ bao nhiêu tiền, hỏi xong thì đi. Nó chưa từng hỏi tôi tại sao mỗi tối đều ngồi trong căn phòng này, lật những sổ sách mãi không hết. Nó cũng không biết công ty mà nó dùng để thế chấp. Nó tưởng là do bản thân làm nên từ con số 0. Vụ kênh nước ngoài để tôi xử lý. Tôi sẽ bảo Trần Châu niêm phong kết quả vào hồ sơ bảo mật. Giấy ủy quyền tiếp tục có hiệu lực, hợp đồng của Tô Niệm không bị ảnh hưởng. Châu Hoài Thành có một nốt ruồi ở khóe miệng không? Cậu ấy rất ít khi chụp ảnh. Người biết cậu ấy có nốt ruồi này không nhiều. Một là người nhà, hai là người đã gặp cậu ấy ngoài đời rất nhiều lần. Sao chú biết cháu làm vậy? Không phải vì Tô Niệm, cháu là vì người vẽ nốt ruồi cho một người không quen biết. Cậu ta cũng từng xin cho nên cháu cho cậu ta một cơ hội. Nếu Tô Niệm lại lấy tờ ủy quyền này làm bất cứ chuyện gì không nên làm, báo cáo mà cháu đã niêm phong sẽ trong vòng 24 giờ hiện trên bàn làm việc của đội điều tra. Số tiền ông ngoại cậu năm xưa chuyển cho người đó, trong đó có một khoản là do cha cậu ký tên. Cha cậu không phải không biết, ông ấy ký xong thì hối hận, đi làm chuyện tương tự, đem tất cả bằng chứng niêm phong lại, đem những gì có thể hủy đều hủy hết. Ông ngoại cậu giữ là bí mật đó. Cha cậu giữ là một tờ giấy bị rút đi. Tờ giấy đó bây giờ chắc vẫn còn trong tay cậu. Lục tổng phía Ôn Uyển đã đẩy thời gian xuống 16 giờ. Hỏi cậu bây giờ có tiện không? Bảo cô ta đến đúng giờ. Trình Ngôn, dì làm há cảo cá thu. Sao anh không qua ăn? Hôm nay nhiều việc quá, anh làm xong sẽ qua đón em. Nghĩ xem tối nay muốn ăn gì cũng được. Đúng rồi Trình Ngôn, Ôn Uyển ban nãy nhắn tin cho em, bảo hôm nay cô ấy sẽ gặp anh. Em cũng chưa trả lời, em làm tốt lắm. Vậy tối muốn ăn gì? Đồ Nhật đi. 18 giờ 30 anh đến đón em. Lục tổng, Ôn Uyển đến rồi, bảo cô ấy vào đi. Động thái bên phía ông đội mã đã rõ ràng rồi. Cuộc họp hội đồng quản trị thứ 4 tuần ông ta đã liên lạc với 3 thành viên hội đồng quản trị. Tấn công không phải là kênh nước ngoài, ông ta đổi bài rồi, đánh vào thành Tây. Quy trình công bố thông báo khảo sát dự án, lý do là anh tự ý phong tỏa khu nhà máy cũ. Quy trình hợp lệ. Ông ta không bắt bẻ được đâu, ông ta không cần phải bắt bẻ. Ông ta chỉ cần tạo ra đủ sự nghi ngờ trong hội đồng quản trị rằng mỗi bước đi của anh ở dự án thành Tây đều ẩn chứa những hoạt động mờ ám. Anh càng làm đúng quy trình, ông ta càng bới móc từ những kẽ hở của sự hợp lệ đó. Ví dụ như thông tin độc quyền về việc phong tỏa khu nhà máy. Từ đâu họa sĩ đang vẽ tranh minh họa cho thành Tây ở nhà anh có phải đã tiếp xúc trước với tài liệu về khu đất không? Thật ra hôm nay tôi đến không phải để bàn về Mã Hoành Viễn. Những việc ông ta định làm vào tuần sau anh đã biết cả rồi. Điều tôi muốn bàn là 11 năm trước ông ta đã làm gì và trong tay tôi đang nắm giữ những gì. Cha tôi không bao giờ chỉ đơn thuần là người huy động. Ông ấy là một trong những cổ đông ban đầu của khu đất thành Tây. Vào ngày thứ 3 sau khi Châu Hoài Giật xảy ra chuyện, 7% cổ phần này đã bị Mã Hoành Viễn thu hồi với giá gốc. Không hề có thỏa thuận chuyển nhượng, không có nghị quyết của hội đồng cổ đông, chỉ có duy nhất một tờ biên lai nhận tiền viết tay. Cha tôi đã ký tên, lấy tiền rồi biến mất. Thứ anh điều tra không phải là cái chết của cha mình, mà là hướng đi của 7% cổ phần đó. Thứ tôi điều tra là Mã Hoành Viễn bằng chứng hoàn chỉnh về việc ông ta thâu tóm quyền lợi cổ đông năm xưa. Trên bức tường này là do cha tôi chụp.
Sau khi bị thu hồi cổ phần, ông ấy đã không rời đi. Mà luôn quanh quẩn bên ngoài công trường. Ông ấy đang chờ Châu Hoài không, nhưng thứ ông ấy chờ được lại là một tiếng nổ lớn. Ông ấy chụp lại bức tường này gửi cho mẹ tôi, sau đó đi gặp Mã Hoành Viễn. Từ đó về sau không ai còn nhìn thấy ông ấy nữa. Bằng chứng trong tay cô không chỉ có 2 món này. Biên lai nhận tiền hoàn chỉnh, dòng tiền lưu truyền, lịch trình của cha cô trước khi mất tích. Cô đã tích góp suốt 11 năm. Không phải để hôm nay mang đến giao cho tôi. Cô đến tìm tôi là bởi vì bằng chứng trong tay cô có thể chứng minh cổ phần bị thu hồi, chứ không thể chứng minh thủ đoạn thu hồi là phạm pháp. Thứ cô thiếu là bằng chứng trực tiếp. Mã Hoành Viễn ra lệnh thu hồi năm đó, cho nên tôi mới đợi anh. Đợi anh mở cánh cửa phòng trực ban bị khóa. Tôi và Châu Hoài Thành gặp nhau lần cuối cùng chính là ở trong phòng trực ban đó. Nếu bên trong còn sót lại bất kỳ ghi chép gốc nào chữ trên đó, cộng với bằng chứng cổ phần trong tay tôi, đủ để khép Mã Hoành Viễn vào tội chiếm đoạt lợi cổ đông trái phép. Đây mới là con bài tẩy của 7% của Ôn Sùng Sơn đã bị ông cụ nuốt chừng 11 năm. Bây giờ cô ta muốn đòi lại để thăm dò bản lĩnh của mình. Hoành Viễn nhận ra mình nợ nhân tình, ghi chú trên giấy nhớ và nhật ký không phải để tìm tra, mà là để tìm bằng chứng. Cô ta ở trước mặt mọi người tìm người thân suốt 11 năm. Đến mức Lâm Vi Vi cũng tin. Từ lần đầu tiên tặng bút dạ quang đã dọn sẵn đường này. Gặp mặt là để thăm dò thực lực của tôi, tìm người là để thử thách giới hạn của tôi, tiết lộ chuyện của Hoành Viễn là để tôi nợ cô. Mỗi một bước đi đều là để xác nhận một điều: tôi có phải là người có thể giúp cô cạnh cửa phòng trực ban, đồng thời chống đỡ được đòn phản công của ông. Thứ tôi tính toán không phải anh, tôi tính toán là Mã Hoành Viễn. 11 năm trước ông ta có thể trong vòng 3 ngày nuốt gọn cổ phần trong tay cha tôi. 11 năm sau, ông ta cũng có thể nuốt trọn bằng chứng trong tay tôi. Tôi cần một người mà ông ta không thể đứng ở phía đối lập. Và anh là người duy nhất, cho nên hôm nay cô không phải đến để đưa thông tin, mà cô đến để lật bài ngửa. Cô đặt chứng cứ cổ phần và bức ảnh tôi tường gạch. Không phải là đầu hàng, mà là một lời mời. Ý cô là chúng ta trao đổi lợi ích. Không sai, anh cần bằng chứng cổ phần trong tay tôi để phản kích Mã Hoành Viễn tại cuộc họp hội đồng quản trị. Tôi cần anh mở cửa phòng trực ban, lấy hồ sơ gốc để hoàn thiện. Đây không phải là của tôi, là một giao dịch. Giao dịch hoàn tất, đường ai nấy đi. Sau khi phòng trực ban được mở, bên trong nếu có hồ sơ gốc liên quan đến cổ phần, bản quét sẽ được đồng bộ gửi cho cô. Nhưng phiên bản đầy đủ của tờ biên lai nhận tiền trong tay cô, bao gồm cả trang có chữ ký của tôi, muốn một bản. Thành giao. Lục Tổng, tôi cảm thấy thời điểm bây nhờ anh là quân cờ duy nhất anh không bao giờ mang ra. Lão già Mã Hoành Viễn cũng biết. Cuộc họp hội đồng quản trị thứ 4 tuần sau, hướng chất vấn của ông ta tuy đã thay đổi, nhưng điểm ông ta thực sự muốn đánh vào chỉ là hòa điều ông ta muốn nhắm vào là mọi quyết định của anh trong dự án Thành Tây đều bị ảnh hưởng bởi mối quan hệ cá nhân. Ông ta sẽ không trực tiếp gọi tên Thẩm tiên sinh tại ông ta sẽ lén lút để các thành viên hội đồng quản trị tự đất và họa sĩ đang sáng tác hình ảnh tồn tại một kênh thông tin không nên có hay không. Anh bảo vệ được con người của cậu ấy, nhưng anh không bảo vệ được sự khỏi việc bị biến thành vũ khí tấn công anh. Vậy thì cứ để ông ta thử xem. Cuối cùng anh cũng đến. Hôm nay nhiều việc quá, nên buổi chiều không rút ra được thời gian, sau này sẽ không thể nữa. Buổi trưa anh cũng chưa ăn, đói là rồi phải không? Sao em biết trưa nay anh chưa ăn? Anh đâu có qua đây, sao mà ăn được? Cũng là lần đầu tiên anh tan làm muộn thế này. Nhà hàng Nhật đặt lúc 6:30, còn nửa tiếng nữa, bây giờ qua đó là vừa đẹp. Hôm nay Ôn Uyển có đến tìm anh không? Đến rồi, đến lật bài ngửa. Trong tay cô ta có gì? Anh thực sự không ngờ cha cô ta là Ôn Sùng Sơn lại là một trong những cổ đông ban đầu của khu đất Thành Tây, nắm giữ 7%. 11 năm trước, 7% này bị lão gia cưỡng chế thu hồi với giá gốc, không có nghị quyết của hội đồng cổ đông, thỏa thuận chuyển nhượng, chỉ có một tờ biên lai nhận tiền viết tay. Mẹ cô ta đã tập hợp toàn bộ chuỗi chứng cứ, nhưng lại thiếu một mắt xích then chốt nhất, chính là hồ sơ gốc có thể chứng minh trong phòng. Cho nên cô ta đến tìm anh là để đề nghị hợp tác. Trong tay cô ta có chứng cứ cổ phần, trong tay anh có quyền mở phòng trực ban. Cô ta cần hồ sơ bên trong để hoàn thiện chuỗi chứng cứ. Anh cần cơ cấu cổ phần gốc trong tay cô ta để khống chế ngược lại ông ngoại tại cuộc trao đổi lợi ích quản trị tuần sau. Không phải đồng minh, cô ta còn cho anh biết một chuyện. Hướng chất vấn của lão gia tuần sau không phải là quy trình có hợp quy hay không. Ông ta sẽ để các thành viên hội đồng quản trị tự nhận ra thông tin độc quyền của dự án Thành Tây và họa sĩ đang sáng tác hình ảnh minh họa cho dự án. Liệu có tồn tại một kênh thông tin không nên có hay không? Năm anh học lớp 9, tham gia cuộc thi vẽ tranh một cây hoa quế trong sân nhà ông nội. Có người trong ban giám khảo nói nét vẽ của anh không giống như học sinh cấp 2 có thể vẽ ra được. Là có người vẽ thay. Lúc đó anh không biết phải làm sao, chỉ biết đứng trước cửa phòng giám khảo mở từng bản nháp ra cho họ xem. Từ bố cục đầu tiên đến nét bút ký tên cuối cùng.
Mỗi một phiên bản, mỗi một chỗ chỉnh sửa có đầy đủ. Sau đó họ đã trao huy chương vàng cho anh. Cho nên tất cả thông tin anh cung cấp cho anh, định hướng dự án, đặc điểm khu đất, hướng thiết kế hình ảnh, anh đều sẽ giữ lại hồ sơ sáng tác đầy đủ. Cuộc họp hội đồng quản trị tuần sau, anh họp xong mở cửa bước vào, trà cho anh uống, không pha nước mật ong nữa, pha trà chính sơn tiểu trùng, hồng trà làm ấm dạ dày, thích hợp cho người vừa họp xong trong bụng chỉ có cà phê. Sau đó chúng ta sẽ đến nhà hàng Pháp kia. Anh khó khăn lắm mới đặt được bản đó, đừng lãng phí. Lát nữa ăn xong sẽ đến nhà sách đồ cũ mới mở bên cạnh. Lần trước em nói muốn tìm một cuốn sách tranh bản cũ. Rồi cuối cùng về nhà. Anh còn muốn ra biển đi dạo. Lâu rồi chưa đi. Được, hôm nay nhiều việc như vậy chắc em mệt lắm rồi. Chúng ta đừng chơi lâu quá, về sớm nghỉ ngơi nhé. Nhưng hôm nay anh dành thời gian cho em chưa đủ, để em ở một mình cả buổi chiều. Xin lỗi em. Em tha thứ cho anh. Ha ha ha. Lại sao nữa đây? Chưa ôm đủ thì về nhà ôm tiếp. Về nhà không chỉ có ôm đâu. Không được. Hôm nay em mệt quá rồi. Nghỉ ngơi sớm đi, được không? Cho nên anh mới cần nạp năng lượng mới ngủ được. Mấy giờ rồi? Em ngủ thêm chút đi, buổi sáng anh có một cuộc họp quan trọng, anh bảo tài xế đợi em, khi nào chuẩn bị xong thì gọi cho anh. Mãi mãi cũng vậy. Giữ không giận dữ. Đến nhận lấy những trái tim. Gần những người thực tế. Trần Châu, Lục Tổng, bên trong phòng trực ban vẫn còn tủ hồ sơ nhật ký thi công khu đất Thành Tây 11 và bản sao hồ sơ phê duyệt gốc, tủ sắt đã bị khóa, cần chìa khóa hoặc thợ mở khóa chuyên nghiệp. Tôi đã sắp xếp đội kỹ thuật niêm phong tại chỗ. Chỉ thị của ngài. Đừng mở tại hiện trường. Đồ đạc bên trong giữ nguyên hiện trạng. Chờ sau cuộc họp hội đồng quản trị rồi toàn bộ tài liệu trong tủ hồ sơ quét và lưu trữ. Bản gốc giữ lại khu nhà máy cũ không được bản quét mã hóa gửi cho tôi. Phía Ôn Huyền đã thông báo chưa? Đã bố trí cô ấy đợi ở phòng nghỉ theo yêu cầu của ngài. Cô ấy mang theo một bộ hồ sơ đầy đủ, chờ đồ trong tủ sắt phòng trực ban được lấy ra rồi mới tiến hành trao đổi cuối cùng. Cô ta tính toán chính xác thật. Vậy thì cứ làm theo nhịp độ của cô ta. Cậu bây giờ quay lại công ty. Cuộc họp hội đồng quản trị thực hiện theo phương án an ninh cấp độ. Hành lang ngoài phòng họp chỉ để lại một mình cậu. Bất kỳ ai không có sự ủy quyền của tôi đều không được đến gần. Rõ, Lục Tổng sẽ quay lại ngay. Lục Tổng, ngài căn dặn. Trần trợ lý, tài liệu họp hội đồng quản trị phát theo kế hoạch ban đầu. Các thành viên hội đồng quản trị tham gia phần do Ôn Huyền đệ trình và văn bản ý kiến pháp lý độc lập đưa vào phần phụ lục của tài liệu của số biếp 0915. Sau cuộc họp thu hồi toàn bộ bản điện tử mã hóa lưu trữ. Lục Tổng, tuần trước giám đốc trường đã đệ trình bản cuối cùng của phương án điều phối đồng bộ dự án ký duyệt mới có thể chuyển sang quy trình mua sắm. Bảo anh ta 10 phút nữa mang lên đây. Ngoài ra, tranh của Thẩm tiên sinh hôm nay sẽ được đưa đến công ty. Bảo Lễ Tân đưa trực tiếp đến văn phòng tôi, không cần thông qua bộ phận hành chính. Rõ. Lục Tổng, bản cuối cùng của phương án điều phối đồng bộ dự án Thành Tây đã xác nhận xong với các mốc tiến độ thi công, đã được sắp xếp theo thời gian công bố khảo sát. Tất cả danh sách mua sắm vật tư đều đã được kiểm tra kỹ lưỡng 2 vòng. Phương án không có vấn đề gì, tiến hành theo phương án này. Sau cuộc họp hội đồng quản trị, tiến độ điều phối đồng bộ sẽ báo cáo trực tiếp cho nhóm dữ liệu chuỗi cung ứng của dự án Thành Tây. Cần phải được rà soát lại toàn bộ về mặt tuân thủ, phối hợp với bộ phận làm rõ chi tiết giao dịch với các nhà cung cấp trong 3 năm gần đây. Cho tôi trước khi nhóm kiểm toán bắt đầu làm việc. Lục Tổng, chi tiết giao dịch với nhà cung cấp đã được tổng hợp xong vào tuần trước. Tan làm hôm nay tôi sẽ gửi vào email của ngài.
Chí Vũ, bức tranh đầu tiên giao đến rồi, em chuẩn bị một chút. Anh bảo Trần Châu đến đón em. 2 bước sau đợi họp hội đồng quản trị xong, anh sẽ cùng em treo lên. Em đợi anh. Cuộc họp hội đồng quản trị hôm nay có 2 chủ đề. Thứ nhất, thông báo khảo sát chính thức dự án Thành Tây và kế hoạch phát triển tiếp theo. Thứ hai, chất vấn về quy trình ra quyết định của dự án. Trước khi bước vào phần chất vấn, tôi có một tài liệu bổ sung xin mời các vị thành viên hội đồng quản trị xem qua. Bảng cơ cấu cổ phần này do người thân trực hệ của cổ đông ban đầu dự án Thành Tây, đồng thời có kèm theo văn bản cam kết pháp lý xác nhận tính xác thực của nó, chứng minh rằng trong quá trình thiết lập cổ phần ban đầu của khu đất Thành Tây đã tồn tại một cấu trúc cổ phần xung đột lợi ích chưa được công bố cho tất cả các cổ đông. Mã Hoành Viễn, người nắm quyền kiểm soát thực tế không thông qua nghị quyết của hội đồng cổ đông, cưỡng chế thu hồi toàn bộ một cổ đông khác là ông Ôn Sùng Sơn theo giá gốc, và trong suốt 11 năm sau đó chưa từng báo cáo xung đột lợi ích này cho hội đồng quản trị. Hành 6 này trực tiếp xáo phạm quy chế công bố thông tin hội đồng quản trị tập đoàn Lục. Dựa trên những sự thật trên, trước khi thông báo khảo sát dự án Thành Tây được chính thức công bố, tôi đề nghị hội đồng quản trị tiến hành kiểm toán độc lập đối với toàn bộ đất Thành Tây trong giai đoạn đầu phát triển 11 năm trước. Hoạt động tài chính phạm 6 kiểm toán bao gồm nhưng không giới hạn ở giao dịch cổ giao dịch liên quan và tất cả hồ sơ tài liệu liên quan đến vụ tai nạn an toàn lao động. Đề nghị này không nhắm vào cá nhân nào, chỉ hướng đến việc làm rõ toàn bộ sự thật đã xảy ra trên đến nay vẫn chưa được điều tra triệt để. Xin các thành viên hội đồng quản trị biểu quyết. Trình Ngôn, việc kiểm toán cậu làm rất tốt. Nhưng kiểm toán là tra sổ sách của người sống, chứ không phải tra tội của người chết. Có những chuyện lật lại cũng chẳng có lợi cho ai. Ông ngoại, có những chuyện không lật lại mới là sự thiếu tôn trọng lớn nhất đối với người còn sống. Báo khảo sát phát hành theo kế hoạch. Khu nhà máy cũ ở góc Tây Bắc đã được bên thứ ba niêm phong. Trong thời gian kiểm toán, cá nhân không liên quan nào không được tự ý tiếp cận tài liệu tại hiện trường. Cuộc họp hôm nay kết thúc tại đây. Tan họp. Trước khi bước vào cửa thì mệt mỏi rã rời, nhưng vừa nhìn thấy em lại tràn đầy sinh lực rồi. Làm sao đây? Nếu em là liều thuốc tiên của Lục Tổng, vậy em thật sự quá may mắn rồi. Anh mới là người quá may mắn, tìm được liều thuốc chữa lành cho mình. Thế nào, hội đồng quản trị diễn ra suôn sẻ chứ? Đề xuất kiểm toán đã được thông qua rồi. Tuyệt đối áp đảo, 4 người đủ mặt. Chúc mừng anh, tối nay chúng ta về nhà ăn mừng nhé. Ăn mừng thế nào? Đang nghĩ gì vậy? Ý em là cùng anh uống vài ly cơ mà. Lục Tổng, đồ trong tủ sắt phòng trực ban đâu? Bản ghi nghị quyết của các cổ đông sáng lập trong tủ sắt và 11 năm trước yêu cầu thu hồi cổ phần bắt buộc do Mã Hoành Viễn đệ trình, cùng với một báo cáo điều tra nội bộ chưa từng được công bố báo cho phòng ban liên quan về việc quy trách nhiệm cho vụ tai nạn an toàn tại công trường Thành Tây. Kết luận để chống. Chỉ có một dòng chú thích viết tay, không đủ bằng chứng, lưu hồ sơ. Về chuyện cổ phần, tôi không định đâm đơn kiện. 7% cổ phần ban đầu đó, cha tôi năm xưa đã ký biên lai nhận tiền và lấy tiền. Về mặt pháp lý, việc chuyển nhượng cổ phần đã được xác lập. Chỉ dựa vào cáo buộc đạo đức và sai sót trong quy trình lắm chỉ có thể kéo Mã Hoành Viễn vào, không thể lấy lại cổ phần được. Hơn nữa, cho dù có thắng định giá của khu đất Thành Tây gấp hàng chục lần so với 11 năm trước, tòa án không thể phán quyết trả lại giá ban đầu được. Tôi không đủ khả năng chi trả khoản giá trị gia tăng, vậy nên cô không định lấy lại. Không định lấy lại bằng hình thức thừa kế. Dự án Thành Tây sắp bước vào giai đoạn phát triển. Tập đoàn Lục Thị cần đưa đối tác vào để chia sẻ áp lực tài chính. Phòng làm việc Ôn Uyển trong 5 năm qua đã tích lũy được chuỗi cung ứng dịch vụ hình ảnh hoàn chỉnh, từ thiết kế đến vật liệu đến thi công thực tế. Toàn bộ quy trình đã được kết nối thông suốt. Sau khi vật liệu xây dựng Hoành Viễn chống vật liệu của dự án Thành Tây, chuỗi cung ứng của tôi có thể bù đắp. Trong tay tôi hiện có một đề xuất hợp tác hoàn chỉnh. Tôi không đâm đơn kiện, không đòi lại cổ phần, không dùng di ngôn của cha mình để đổi lấy sự cảm thông. Tôi dùng đề xuất hợp tác để góp vốn, nguồn lực chuỗi cung ứng của phòng làm việc Ôn Uyển, thêm 5 năm dữ liệu ngành, quy đổi thành 15% cổ phần bằng của dự án Thành Tây. Tôi không động đến 7% cổ phần mà Mã Hoành Viễn đã chiếm đoạt đắc của mình, đổi lấy một tấm vé vào dự án Thành Tây. Cô đã chuẩn bị bao lâu rồi? Từ cái ngày tôi quyết định không hận Mã Hoành Viễn nữa.
Hận ông ta cũng chẳng lấy lại được cổ phần, nhưng bản kế hoạch kinh doanh thì có 15% cổ phần dịch vụ phụ trợ. Tương ứng không chỉ là đầu tư chuỗi cung ứng, mà còn là quyền phát ngôn lâu dài của cô trong dự án Thành Tây. Thứ cô muốn không chỉ là tấm vé vào cửa, thứ cô muốn là trên bàn đàm phán Thành Tây này có một chỗ ngồi cho riêng mình. Thứ tôi muốn là sau này bất kỳ Mã Hoành Viễn nào nuốt chừng cổ phần của người khác đều phải ghi ký trong phòng họp này vẫn còn một cổ đông họ Ôn. Cha tôi năm xưa đã ký biên lai ấy không có sự lựa chọn. Bây giờ tôi có quyền lựa chọn. Ông ta dùng tiền mua cổ phần của cha tôi, dùng chính sức mình để mua lại, không phải thừa kế, là giao dịch. Đề xuất này tôi sẽ giao cho bộ phận đầu tư để tiến hành thẩm định. Trong thời gian kiểm toán, phòng làm việc Ôn Huyền với tư cách là nhà cung cấp dịch vụ cho dự án Thành Tây được hưởng quyền đàm phán độc quyền. Sau khi quá trình kiểm toán vượt qua bước thẩm định, cơ cấu cổ phần của mảng dịch vụ phụ trợ sẽ được thực hiện theo đề xuất cô đưa ra. Lục Tổng, trong lá thư cha tôi để lại vẫn còn một câu nữa. Ông ấy nói 7% này để lại cho người có bản lĩnh lấy lại. Ông ấy không phải để lại cho tôi, mà để lại cho người có thể cậy mở cánh cửa đó. Anh đã cậy mở được cánh cửa đó, cho nên tôi dùng đồ của tôi để đổi với anh. Không phải nhờ anh giúp đỡ, mà là làm ăn với anh. Hôm nay uống ít thôi. Tại sao chứ? Muốn ăn mừng thì phải uống cho đã chứ. Nhanh vậy đã quên mấy hôm trước sáng dậy không khỏe rồi à? Sáng mấy hôm trước sao cơ? Đừng có nói bậy. Em, điều tại anh cũng không biết cản em lại, để em uống thoải mái. Ha ha ha, ghét Lục Trình Ngôn. Hôm nay không thèm để ý anh nữa. Đánh anh đánh anh. Anh sai rồi, hôm nay cứ uống thoải mái, hứa không cản. Nếu cả hai đều say khướt, đến lúc đó mất kiểm soát, anh không được trách em đâu nhé. Nói cứ như lúc không say, em kiểm soát được bản thân vậy. Trình Ngôn, anh có bao giờ để ý đến ánh mắt của người khác không? Trên thế giới này, anh chỉ để ý đến ánh mắt của em. Bất cứ ai khác cũng chỉ là khách qua đường. Tại sao lại hỏi như vậy? Em để ý sao? Em cũng không để ý. Nhưng nhiều lúc, em cứ nghĩ, công ty anh có nhiều người như vậy. Khi đối mặt với những lời đồn đại của anh có gặp áp lực lớn không? Em nên làm thế nào để giúp anh giảm bớt áp lực này đây? Đồ ngốc, tất cả những nỗ lực của anh chỉ là để bảo vệ em tốt hơn mà thôi. Cho nên, bất kỳ lời đồn nào đối với anh sẽ trở thành vũ khí sắc bén. Em buộc bản thân phải nỗ lực gấp đôi. Có mệt mỏi lắm không? Đồ ngốc, mệt chứ? Ai mà chẳng mệt chứ? Nhưng anh có liều thuốc tiên rồi, em quên à? Đồ ngốc, nước mắt của em luôn làm anh cảm thấy anh làm chưa đủ tốt. Cô nàng thông minh của anh, giúp anh phân tích chuyện công ty đi. Anh hơi khó đưa ra quyết định rồi. Hôm nay nhóm kiểm toán đã vào làm việc rồi. Hồ sơ trong phòng trực ban đã được bàn giao cho biên thứ 3. Hôm nay Ôn Huyền đã cho anh xem biên lai nhận tiền đó. Tên của cha anh có trên đó. Bây giờ chỉ còn lại món đồ cuối cùng trong tủ sắt. Báo cáo điều tra nội bộ đó, một kết luận để chống. Chỉ có một dòng chữ chứng cứ không đủ, đã được lưu trữ. Nhưng anh biết, không phải là không đủ chứng cứ, là có người làm cho chứng cứ trở thành không đủ. Bước tiếp theo anh định làm gì? Lật lại bản báo cáo điều tra đó, tìm điểm đột phá, sau đó sẽ tập hợp tất cả các bằng chứng trên tường, hồ sơ ở phòng trực ban, phần nhà họ Văn, tất cả các tài liệu bố anh đã ký sẽ ghép lại với nhau, giao cho nhóm kiểm toán. Với em đi cùng anh. Em vẫn luôn bên cạnh anh. Bức tranh Thành Tây em vẽ hôm nay đã được treo trên tường văn phòng anh. Mảnh đất đó không thuộc về bất kỳ ai. Nó thuộc về tương lai. Điều chúng ta phải làm là dọn dẹp sạch sẽ quá khứ, sau đó trả lại tương lai cho tương lai. Nhưng như thế vẫn chưa đủ. Đương nhiên là chưa đủ rồi. Bởi vì bây giờ anh đang đùa với lửa đấy. Ý em nói không phải cái này. Tại sao trái tim anh vẫn luôn chìm đắm trong đó?
Mê mơ. Ngủ thêm chút đi em, sáng giải quyết xong chuyện công ty, trưa anh đến với em nhé. Mê mơ. Lục Tổng, dự kiến 20 phút nữa sẽ mở khóa xong. Vật phẩm bên trong sẽ bàn giao nguyên trạng cho nhóm kiểm toán. Lúc mở khóa nhớ ghi hình lại toàn bộ quá trình, cần có mặt cả nhóm kiểm toán và bộ phận pháp chế. Bất kỳ tài liệu giấy nào lấy ra đều phải quét trước rồi mới được chạm vào, để tránh hư hỏng do oxy hóa. Ngoài ra, Lâm Vi Vi đã đến khu nhà máy chưa? Đã đến rồi. Ôn Huyền đang đưa cô ấy ra chỗ bức tường gạch. Hai người vừa đi qua đó. Cậu của cô vào giây phút cuối cùng đã khắc 3 chữ này. Lâm, ông ấy hy vọng mọi người có thể nhìn thấy. Huyền là sự cam chịu. Tô là người ông ấy tin tưởng. Ông ấy nghĩ Tô Viễn Chí sẽ đến cứu mình. Ông ấy khắc không phải tên hung thủ. Ông ấy khắc lại sự thất vọng. Tô Viễn Chí là một trong những nhà đầu tư dự án Thành Tây 11 năm trước. Sau khi phát hiện bằng chứng nhận hối lộ của người đầu tiên ông ấy tìm đến là Tô Viễn Chí. Gì điều tra được cho Tô Viễn Chí nghe. Tô Viễn Chí nói không biết, nhưng một đối tác của Tô gia năm đó đã giấu ông ấy. Lấy danh nghĩa Tô gia tham gia vào vụ giao dịch đó. Nay cậu cô xảy ra chuyện, người ông ấy hẹn gặp chính là đối tác đó. Tô Viễn Chí có biết chuyện của đối tác ông ta không? Ông ta nói là không biết, nhưng cậu cô lại tin ông ta. Rồi sao nữa? Người này còn im lặng suốt 11 năm. Hôm nay cô gọi tôi đến đây, không chỉ để xem 3 chữ này. Không chỉ là vậy. Trong tay Lục Chỉnh Ngôn đã có đầy đủ chứng cứ về việc Mã Hoành Viễn năm xưa cưỡng chế thu hồi cổ phần của nhà họ Tô Viễn Chí cũng đã khai ra nguyên nhân cái chết thực sự của hôm nay thẩm tế tổ đã mở rồi. Nếu trong đó có văn bản lưu gốc về mệnh lệnh cộng thêm lời khai của cha cô và chứng cứ của mẹ cô, cùng với 3 chữ được khắc trên tường vào giây phút cuối cùng này, bằng chứng trong tay cô, đủ để lật lại vụ án của cậu cô rồi. Cô tìm tôi không chỉ để giúp tôi. Cô nắm trong tay chứng cứ cổ phần, nhưng lại không có nhân chứng của vụ án cũ. Tôi có nhân chứng nhưng lại thiếu chứng cứ cổ phần. Chúng ta tách ra đều chỉ là những mảnh ghép, gắn lại mới có thể định tội Mã Hoành Viễn, không sai. Vậy cô cần tôi làm gì? Thẩm tế tổ bây giờ cần một bản lời khai chính thức của người nhà nạn nhân. Mẹ cô là em gái ruột của Châu Hoài Thành, chỉ có bà ấy mới có thể đưa ra lời khai này. Mẹ tôi đã chờ đợi 11 năm, đợi cái ngày tên em trai mình được ghi lên giấy. Tôi đã chờ 11 năm, đợi tên của cậu tôi được xướng lên. Cậu đã nuôi nấng tôi 14 năm, vậy thì lời khai này tôi sẽ làm, không phải vì cô, cũng không phải vì Lục Chỉnh Ngôn, mà vì chữ thứ 3 ông ấy khắc trên tường. Đó không phải là sự thất vọng, đó là sự tin tưởng vào người mà ông ấy nghĩ sẽ đến cứu mình. Ông ấy không đợi được, nhưng tôi đã đợi được. Lục Tổng, tủ sắt đã được mở. Phát hiện một xấp đơn xin phê duyệt dự án đã được sắp xếp theo ngày tháng. Phần chữ ký trên cùng của tập có ký tên Mã Hoành Viễn. Tập hồ sơ thứ 2 là thảo gốc của biên bản nghị quyết hội đồng cổ đông, chữ và chữ trên tờ biên lai mà Ôn Huyền cung cấp hoàn toàn trùng khớp. Trang bìa in 8 chữ bản sơ thảo báo cáo điều tra nội bộ. Bên cạnh có một dòng ghi chú bằng bút đỏ, kết luận không khớp với bản cuối cùng, đề nghị xem xét lại. Phần chữ ký của người ghi chú đã bị mực bôi đen. Tuy nhiên, nét chữ bị bôi đen chữ trên bản cuối cùng trong phòng trực với 4 chữ bằng chứng không đủ, đều là của cùng một người. Kết luận của bản sơ thảo và bản cuối cùng không nhất quán. Bản cuối cùng đã bị người khác chỉnh sửa. Nét chữ của người chỉnh sửa và người ghi chú là một. Quét bản sơ thảo, mã hóa và gửi cho tôi, gốc giao cho tổ niêm phong lại. Nội dung trong phần kết luận của bản sơ thảo tạm thời tuyệt đối không tiết lộ cho bất kỳ bên thứ ba nào, cả tất cả các thành viên hội đồng quản trị ngoài tổ kiểm toán. Lục Tổng. Lão gia, bên phía thẩm tế tổ có vẻ tiến triển rất nhanh. Trong tủ sắt có một bản sơ thảo báo cáo điều tra nội bộ. Kết luận của bản sơ thảo và bản cuối cùng có gì khác biệt? Hiện tại vẫn chưa rõ. Bên tổ kiểm toán đã xếp bản sơ thảo vào danh sách tài liệu Lục Chỉnh Ngôn và trưởng bộ phận pháp chế mới có quyền tiếp cận. Còn một việc nữa. Hôm nay Lâm Vi Vi đã đến khu xưởng do Ôn Huyền đưa cô ấy đến. Họ còn đến chỗ bức tường gạch. Ôn Huyền đã đưa cho cô ấy một bản tóm tắt lời khai của Tô Viễn Chí. Chỉnh Ngôn, đứa trẻ này hành xử khác hoàn toàn cha nó. Cha nó là giấu đến cuối cùng tự giấu luôn cả bản thân mình.
Đó thì hay rồi, nó là lật tung mọi thứ cho đến khi tất cả mọi người đều đau đớn. Chúng ta có nên ngăn chặn ngay không? Những thứ trong tủ sắt là do nó muốn lục tung, cuộc kiểm toán là do nó muốn điều tra. Nó nghĩ rằng lá bài tẩy cuối cùng nằm trong bản sơ thảo đó. Cứ để nó nghĩ vậy. Đến khi nó lật lá bài cuối cùng lên, nó sẽ phát hiện tên trên mặt sau lá bài không phải là của chính nó. Lúc Tổng, tổ kiểm toán vừa gọi điện nói rằng bản kế hoạch kinh doanh của phòng làm việc Ôn Huyền đã thông qua. Sơ bộ của bộ phận đầu tư. Ôn Huyền hỏi khi nào có thể bước vào giai đoạn đàm phán cổ phiếu cho bộ phận đầu tư, từ chối phương án hợp tác của phòng làm việc Ôn Huyền. Vậy chúng ta nên viết lý do từ chối như thế nào? Lợi thế cốt lõi trong bản kế hoạch kinh doanh của cô ta là chuỗi cung ứng. Phạm 6 phủ sóng chuỗi cung ứng của phòng làm việc Ôn Huyền vào mảng hình ảnh. Trong khi dự án Thành Tây hiện tại cần một chuỗi công nghiệp phụ trợ chuyên về, sự sai lệch về cấu trúc này là rất rõ ràng. Nguồn lực của cô ta chỉ có thể phát huy tác dụng ở giai đoạn giữa, không phù hợp làm cơ sở để góp vốn ở giai đoạn đầu. Đồng thời, cá nhân Ôn Huyền với tư cách là người thân trực cổ đông ban đầu của khu đất Thành Tây, việc tham gia vào hội đồng cổ đông trong thời gian kiểm toán. Sử dụng ngôn từ chính thức, không đưa ra bất kỳ đánh giá chủ quan nào, chỉ trình bày hai lý do khách quan trên. Sơ thảo nộp cho bộ phận pháp chế và tổ kiểm toán để lưu trữ. Nhưng nếu Ôn Huyền đề xuất phương án thay thế thì sao? Cô ta nhất định sẽ đề xuất. Phương án của cô ta sẽ rất hoàn hảo. Từng con số đều khớp. Từng điều khoản đều được đặt vào vị trí thích hợp nhất. Đừng nhận lời, nói với cô ta. Dịch vụ thiết kế hình ảnh của dự án Thành Tây có thể ký thỏa thuận dịch vụ dài hạn độc quyền. Nếu cô ta đưa chuỗi cung ứng vào, chúng ta cả sẽ cộng thêm 10% so với giá thị trường, tôn trọng đối với năng lực chuyên môn của cô ta. Miễn bàn chuyện cổ phần, sự khôn ngoan của cô ta giống như một con dao này có thể cứa ông cũng có thể cứa bất cứ ai. Tôi không cần một con dao không thuộc về mình treo lơ lửng trong tầm mắt. Nhắc cho cô ta nhớ, 7% của cha cô đã được quy đổi thành tài nguyên tương đương năm xưa của cha cô ta. Trên bàn cờ Thành Tây này, không hề nợ nhà họ Ôn một ghế cổ đông nào. Đã rõ. Còn nữa, bên chỗ đã gửi báo cáo chi tiết với nhà cung cấp trong 3 năm qua. Đến rồi tôi đã copy một bản cho bộ phận này, thêm một câu ở cuối email. Tất cả số liệu đều đã được kiểm tra chéo không có bất kỳ sai sót nào. Bảo anh ta cứ tiếp tục duy trì tiêu chuẩn này. Lúc Tổng, đây là thư mời chào hàng thiết bị ngài ký duyệt, ngày mai đến văn phòng tôi lấy. Hôm nay anh về nhà mà không cau mày, chứng tỏ món đồ thẩm tế tổ đưa cho anh tuy có phần nan giải, nhưng anh đã tìm ra cách giải quyết rồi. Nước mật ong pha xong rồi, để trên bàn trà ấy, tài liệu tìm thấy trong tủ sắt, người ghi kết luận chính là cha anh. Ông ấy viết là tiếp tục điều tra, ông ấy nhận số tiền đó và đề nghị tiếp tục điều tra. Trong đời người ta phải đưa ra vô vàn quyết định khi đặt bút ký cái tên đó. Có lẽ ông ấy cho rằng mình đang làm đúng, sau này mới nhận ra là nên đã dùng nửa đời còn lại để chuộc lỗi. Ông ấy niêm phong sự thật, để lại cho người có khả năng khám phá nó. Người đó chính là Lục Trình Ngôn. Hôm nay anh đã từ chối chia sẻ cổ phần với Ôn Huyền. Cô ấy dùng nguồn cung ứng để làm một lời chào giá hợp lý hợp pháp, khai báo cáo kiểm tra chuyên sâu. Mọi hạng mục đều đạt chuẩn. Nhưng ranh giới của cô ấy khác với anh. Ranh giới của cô ấy là sự giao dịch, còn ranh giới của anh là những người xung quanh trở thành món hàng giao dịch. Em biết không, từ nhỏ anh đã lớn lên bên cạnh ông đã dạy anh một điều, những thứ phức tạp thì phải nhìn sâu đến tận cùng sẽ thấy mọi thứ trở nên đơn giản. Mã Hoành nếu nhìn thấu tâm can sẽ thấy ông ta chỉ là một ông lão sợ Ôn Huyền rất phức tạp, nhưng khi nhìn thấu cô ấy sẽ thấy cô ấy người thông minh muốn đòi lại những gì thuộc về mình. Anh gạt Ôn Huyền ra ngoài chỉ vì sợ cô ấy sẽ làm tổn thương em. Này em có thể kề vai sát cánh cùng anh. Bức tranh của em vẫn được treo trên tường văn phòng anh. Anh thấy mấy chiếc là em để lại cho anh rồi. Em chưa vẽ xong, mai vẽ tiếp. Làm sao đây? Anh ngày càng không thể rời xa em được nữa rồi. Ồ, ý anh là đã từng thử rời xa rồi mới phát hiện không thể rời xa à? Không phải ký anh là ngày càng yêu em nhiều hơn. Thế tức là trước đây không yêu nhiều đến thế. Đêm nay, em cứ ngoan ngoãn cho anh. Em thực sự không chịu nổi nữa rồi. Hình phạt này hơi nặng đấy, em phản đối. Hay là anh đổi hình phạt khác đi. Lục Trình Ngôn, anh là ác quỷ à? Hay là sáng nay em ở nhà nghỉ ngơi, anh bận xong sẽ về với em? Không được, em sẽ đi cùng anh. Anh đưa em đến phòng tranh. Trưa nay anh phải đến phòng tranh ăn cơm cùng em phải trông chừng anh mới được. Được, nghe em hết.
thoáng qua như một cơn gió. Vào đi. Lục Tổng, hôm nay tôi đến có hai việc. Việc đầu tiên là báo cáo công việc tiến độ điều phối đồng bộ và danh sách chi tiết các trong vòng 3 năm theo yêu cầu của tổ kiểm toán đều ở trong này. Mỗi mục số liệu đều đã được đối chiếu 3 lần. Việc thứ hai, tôi đã lén gắn thiết bị nghe trộm dưới gầm bàn làm việc của ngài, lắp từ hồi tháng 3 năm nay. Người chỉ đạo đã liên hệ với tôi qua điện thoại. Điều kiện ông ta đưa ra không phải là tiền, mà là tủy sống phù hợp. Con gái tôi từ lúc nửa tuổi đến nay đã nhập viện 19 lần, chờ đợi tủy sống phù hợp dòng dã 4 năm trời. Đến danh sách chờ ghép tủy vừa hay đến lượt con gái tôi, chỉ cần giúp một chuyện, việc ghép tủy sẽ được tiến hành. Như vậy là sai, nhưng tôi đã không từ chối. Đêm hôm gắn thiết bị nghe trộm xong, tôi ngồi lì trong gaza đến tận 2 giờ sáng mới dám về nhà. Không phải vì sợ bị phát hiện, mà là không biết đối mặt với vợ tôi thế nào. Cô ấy tên Lưu Mẫn, hồi năm ngoái, ung thư cổ tử cung. Từ lúc phát hiện bệnh đến lúc qua đời trong 11 tháng đó, ban ngày tôi ở công trường theo dõi tiến độ thi công, ban đêm thì túc trực ở bệnh viện. Một bên là vợ, một bên là phòng bệnh khoa nhi. Trời sáng lại thay đồ rồi về công ty. Ngài đã đặt cách cho tôi 6 tháng làm việc giờ rất linh hoạt, mà không trừ một đồng lương thưởng nào. Sáng hôm cô ấy mất, cô ấy còn hỏi con gái đã tiêm thuốc hạ sốt chưa. Buổi chiều người đã không còn nữa. Đời tôi từng làm hai việc mà bản thân không thể tha thứ. Việc đầu tiên là không dành thêm chút thời gian ngồi bên cô ấy còn khả năng nói chuyện. Việc thứ hai chính là cái máy nghe lén đó. Cả hai việc đều không còn cơ hội để bù đắp nữa rồi. Tiền trong thẻ không còn nhiều. Vì trả nợ viện phí cho cô ấy nên vẫn còn thiếu một đơn xin thôi việc nhờ ngài ký duyệt. Trước khi đi sẽ bàn giao lại rõ ràng từng chi tiết việc điều phối các hạng mục phụ trợ. Còn về chuyện máy nghe lén, ngài xử lý thế nào tôi cũng xin chịu. Chuyện máy nghe lén, ngay từ ngày thứ hai sau khi anh lắp vào, ngài đã biết. Vậy sao không vạch trần? Bởi vì phương án điều phối các hạng mục phụ trợ không hề có bất kỳ sai sót nào. Con gái anh phát bệnh lúc 6 tháng lên năm. Trong 5 năm qua, anh đã xin nghỉ 189 ngày, nhưng không có một ngày nào làm chậm trễ tiến độ dự án. Anh mất. Sau khi lo xong hậu sự, ngày thứ hai anh đã trở lại công trường. Tôi biết việc đặt máy nghe lén không phải do anh tự nguyện, là có người ép anh làm chuyện anh không muốn. Vào thời điểm anh không còn sự lựa chọn nào khác. Tôi không vạch trần không phải vì tôi tha thứ, mà là tôi muốn anh tự mình đến thú nhận với tôi. Lục Tổng, ai là người giữ đầu thu của máy nghe lén? Đối phương sai anh thăm dò chuyện gì? Anh hãy viết ra toàn bộ chi tiết. Sau khi chuyện này kết thúc, ngài xử trí tôi thế nào tôi cũng cam tâm. Đơn xin nghỉ việc cứ để lại chỗ nào ngài ký duyệt tôi sẽ rời đi. Nhưng trước lúc đó, mọi hạng mục phụ trợ của dự án Thành Tây đều sẽ được triển khai đúng tiến độ. Mỗi khoản mua sắm đều minh bạch để thông tin người nhận và chi tiết chỉ đạo. Ngày mai tôi sẽ nộp văn bản cho Trần Châu. Đơn xin thôi việc tạm thời cứ để tôi giữ. Người anh nợ không phải là tôi, mà là chính bản thân anh. Trình các nhà cung cấp, hãy phân chia lại chi tiết theo yêu cầu của đội kiểm toán. Tô đỏ những biến động giá bất thường trong 3 năm qua. Hoàn thành xong cứ gửi trực tiếp cho Trần Châu. Có việc gì nữa thì đi làm đi. Rõ, Lục Tổng. Trình Ngôn, quán ẩm thực Hoài Dương ở đầu hẻm. Trước em bảo món thịt viên hầm ở đó rất chuẩn vị. Đi thôi. Hai ta lại tâm ý tương thông rồi, của không hổ danh vợ chồng. Sáng nay giám đốc trường có đến tìm anh, không phải báo cáo công việc. Anh ta đến nộp đơn thôi việc. Chuyện máy nghe lén anh ta đã khai báo toàn bộ, người nhận thông tin, chi tiết chỉ đạo, thời gian lắp đặt. Cũng kể lại lý do tại sao lại đồng ý làm vậy. Điều kiện đối phương đưa ra không phải là tiền, mà là tùy sống phù hợp. Con gái anh ta đã chờ đợi 4 năm trời. Đối phương tìm đến anh ta, danh sách chờ ghép tùy vừa hay đến lượt. Con gái anh ta, quyết định được đưa ra trong lúc bị dồn vào bước đường cùng, không thể mang chuẩn ở trạng thái bình thường ra để đong đếm. Giữa lợi ích và lòng trung thành, anh ta không chọn lợi ích. Giữa con gái và ranh giới đạo đức, anh ta đã chọn con gái mình. Giữa hai sự lựa chọn này không nằm ở kết quả, mà nằm ở động cơ. Kẻ hám lợi có thể bị mua chuộc, nhưng bản năng của tình mẫu tử, phụ tử thì không gì có thể đánh đổi được. Nói với em, anh đã biết chuyện máy nghe lén ngay từ ngày thứ hai nó được lắp đặt. Anh nhẫn nại đợi lâu như vậy, không phải đợi anh ta để lộ sơ hở, mà đang chờ xem đến khi nào anh ta tự mình bước đến trước mặt anh. Và hôm nay anh ta đã đặt thẻ ngân hàng và đơn thôi việc lên bàn anh, nói rằng trước khi đi sẽ bàn giao lại rõ ràng mọi công việc, điều phối các hạng mục phụ trợ, sẵn sàng chấp nhận mọi hình thức xử lý. Em đoán anh không nhận thẻ ngân hàng đó, nhưng anh cũng không trả lại mà để trong ngăn kéo. Anh làm vậy là đúng. Anh ta đã phơi bày tất cả những góc khuất khó xử nhất của mình trước mặt anh. Anh ta như tự tháo dỡ bản thân thành từng mảnh vụn bày ra chờ xem quyết định của anh. Liệu anh có muốn và có lắp ráp anh ta lại hay không? Anh không hề nói tha thứ. Anh chỉ bảo
Cứ để đơn thôi việc lại cho anh. Người anh nợ không phải là anh, mà là chính bản thân anh ta. Câu nói này còn có sức nặng hơn cả lời Thành nói cho anh ta biết hai điều. Thứ nhất, anh không phán xét đạo đức của anh ta. Thứ hai, anh ta phải tự gánh vác hậu của do anh ta không thiếu năng lực, thiếu kinh nghiệm, thậm chí không thiếu lòng trung thành. Chỉ là ở một thời điểm nào đó đã đưa ra một sự lựa chọn bất đắc dĩ nhất. Anh ta tiếp tục phụ trách dự án không phải vì Bùi Long, mà là giao lại quyền tự định đoạt cho chính anh ta. Khi một người được nâng đỡ bởi sự tin tưởng thì khả năng mắc sai lầm lần nữa sẽ thấp hơn rất nhiều so với khi không cần phải nói nhiều như vậy. Nhưng khi rời đi, bóng lưng anh ta thẳng hơn bình thường rất nhiều. Bởi vì anh ta không cần phải giấu giếm nữa. Anh ta đã giấu anh quá lâu rồi. Mỗi lần báo cáo công việc trong lòng chắc chắn vô cùng căng thẳng, thậm chí còn không dám nhìn thẳng vào mắt anh. Hôm nay anh ta đã phơi bày tất cả trước mặt anh, và anh đã chấp nhận, đồng thời vạch ra cho anh ta một giới hạn. Làm sai thì phải chịu trách nhiệm, nhưng sau khi chịu trách nhiệm cần phải mang gánh nặng đó suốt đời. Đó chính là lý do khiến anh ta có thể ngẩng cao đầu. Nhưng mà trong lòng anh vẫn còn một chuyện chưa buông bỏ được, không phải giám đốc Trương đã vượt qua rồi. Trợ lý đặc biệt Trần vẫn còn kẹt lại ngoài cửa. Bệnh tình của em gái cậu ấy, tình trạng của con gái giám đốc Trương bị ép buộc cũng mệt mỏi như vậy, nhưng cậu ấy vẫn chưa chuẩn bị tâm lý. Chuyện của giám đốc Trương là do anh phát hiện, thế chủ động. Anh đợi anh ta tự mình tìm đến. Chuyện của trợ lý đặc biệt Trần không phải do anh phát hiện, cậu ấy gánh vác. Anh đã giảm bớt khối lượng, cậu ấy có không gian thở phào. Đó là tất cả những gì anh có thể làm cho cậu ấy lúc này. Không phải ai cũng có thể vượt qua cùng một thời điểm. Khi giám đốc Trương đặt chân lên ngưỡng cửa, anh gật đầu một cái, anh ta liền bước qua. Trợ lý đặc biệt Trần vẫn đứng ngoài cửa vì cậu ấy vẫn còn thiếu một chút dũng khí.